Hi friend, today I would like to share with you about topic of consensus. What is an example consensus? The definition consensus is an agreement made by a group. An example consensus when Republican and Democrat agree on language for a bill. Consensus means generally accept opinion. An example consensus is most people believing that it's wrong to kill another person. What is the word consensus? Definition consensus. Number 1A. General agreement. Unanimity. The consensus of their opinion based on report from the border. B. The judgment arrived at the most though concern the consensus to go ahead. 2. Group solidarity is a sentiment and belief. What does consensus mean sexually? Majority opinion. The consensus of group were that they should meet twice a month. General agreement or concord harmony. How does consensus work? In the consensus process, the stakeholders work together to find a mutually acceptable solution. Each consensus process is unique because parties design their agreement to fit their circumstances. Consensus decision making. Participants make decisions by agreement rather than by majority votes. Why consensus important? An effective consensus process is inclusive and engage all participants. Consensus decision can lead to better quality outcome that empower the group or community to move forward to create future together. How do you reach consensus? Consensus decision making is a creative and dynamic way of reaching agreement between all members of group. Instead simply voting for an item and having majority of group getting their way. A group using consensus is a committing to find solution that everyone actively support or at least can live with. What is a consensus opinion? Definition consensus opinion. A general opinion shared by all the people in a group. What is the consensus opinion among the experts? Is consensus the same as a majority? Consensus is not majority vote. Every opinion counts. Consensus accounts for dissent and addresses, although it does not always accommodate an opinion. An option referred by 51% of people is generally not enough for consensus. Is consensus always a good thing? Your policy is a good thing. Alignment to consensus can become a best than stagnation. If you can never agree on anything sufficiently to keep everyone happy, the search for consensus is a good thing. Sometimes it's a good thing to have a group align and moving forward together. How do you build consensus in a project? To get you started, here are 5 tips to create the highest functioning team during initial project development to establish a strong base for building consensus. Number 1. Establish a cooperative mindset. Number 2. Scope the process. Number 3. Establish a common language. Number 4. Create a roadmap. Number 5. Build and reinforce buy-in. What is the consensus approach? Consensus theory. Under consensus theory, the absence of conflict is seen as the equilibrium state of society, and there are a general or wide agreement among all members of particular society about norm, value, rule, and regulation. What is consensus in communication? Meaning consensus communication. Definition consensus communication means as a common agreement opinion which is arrived at after mutual consultation. Consensus communication is very necessary within the organization to present an image of unity and solidity to the public outside the organization. What does consensus mean in psychology? Consensus has 2 common meanings. One, general agreement among the members of a given group or community, each of which exercise some discretion in decision making and follow-up action. Achieving consensus requires serious treatment
of every group member consider opinion. What it mean by consensus in democracy? Consensus democracy is the application consensus decision making to the process of legislation in democracy. Consensus democracy also features increased citizen participation both in determining political agenda and in the decision making process itself. Remember, subscribe to see the next video. Thank you. Chào các bạn. Hôm nay tôi muốn chia sẻ với các bạn về một đề tài về sự đồng thuận. Một ví dụ về sự đồng thuận là gì? Định nghĩa của sự đồng thuận là một thỏa thuận được thực hiện bởi một nhóm. Một ví dụ về sự đồng thuận là khi Đảng Cộng hòa và Dân chủ đồng ý về ngôn ngữ cho một dự luật. Đồng thuận có nghĩa là ý kiến chung được chấp nhận. Một ví dụ về sự đồng thuận là hầu hết mọi người tin rằng việc giết người khác là sai. Sự đồng thuận là gì? Định nghĩa về sự đồng thuận. Thứ nhất, thỏa thuận chung, nhất trí đồng thuận về ý kiến của họ dựa trên các báo cáo từ biên giới. B. Sự phán xét được đưa ra bởi hầu hết những người quan tâm sự đồng thuận là đi trước. Số 2. Đoàn kết nhóm trong tình cảm và niềm tin. Sự đồng thuận có nghĩa là gì về tình dục? Đa số ý kiến sự đồng thuận của nhóm là họ nên gặp nhau 2 lần một tháng. Thỏa thuận chung hoặc điều phối viên hòa hợp. Làm thế nào đồng thuận làm việc? Trong một quá trình đồng thuận, các bên liên quan làm việc cùng nhau để tìm ra giải pháp chấp thuận nhận lẫn nhau. Mỗi quy trình đồng thuận là duy nhất bởi vì các bên thiết kế thỏa thuận của họ để phù hợp với hoàn cảnh của họ. Đồng thuận tham gia quyết định making, đưa ra quyết định theo thỏa thuận, chứ không phải bằng đa số phiếu. Tại sao đồng thuận quan trọng? Một quy trình đồng thuận hiệu quả xây dựng đồng thuận bao gồm cả thu hút tất cả những người tham gia. Các quyết định đồng thuận có thể dẫn đến kết quả chất lượng tốt hơn, trao quyền cho nhóm hoặc cộng đồng để cùng nhau tiến lên để tạo ra tương lai của họ cùng nhau. Làm thế nào để bạn đạt được sự đồng thuận? Ra quyết định đồng thuận là một cách sáng tạo và năng động để đạt được thỏa thuận giữa tất cả các thành viên của một nhóm. Thay vì chỉ bình chọn cho một mặt hàng và có phần lớn nhóm theo các cách của họ. Một nhóm sử dụng sự đồng thuận cam kết tìm kiếm các giải pháp mà mọi người tích cực hỗ trợ hoặc ít nhất có thể sống cùng. Một ý kiến đồng thuận là gì? Định nghĩa về sự đồng thuận của ý kiến. Một vị tướng quan điểm được chia sẻ bởi tất cả mọi người trong một nhóm là gì? Sự đồng thuận của dư luận trong những chuyên gia. Sự đồng thuận giống như đa số phải không? Đồng thuận không phải là một cuộc bỏ phiếu đa số. Mọi ý kiến đều có giá trị. Đồng thuận tài khoản có bất đồng quan điểm và giải quyết nó, mặc dù không phải lúc nào nó cũng phù hợp với nó. Một lựa chọn được 51% dưới ưa thích được thường không đủ cho sự đồng thuận. Là sự đồng thuận luôn luôn là một điều tốt phải không? Việc bạn theo đuổi một điều tốt liên kết thông qua sự đồng thuận có thể trở thành một điều tồi tệ nếu bạn không bao giờ có thể đồng ý về bất cứ điều gì về chủ đề giữa mọi người hạnh phúc. Việc tìm kiếm sự đồng thuận đôi khi là một điều tốt, thật là một điều tốt khi nhóm của bạn được liên kết và cùng nhau tiến về phía trước. Làm thế nào để bạn xây dựng sự đồng thuận trong một dự án? Để giúp bạn bắt đầu, đây là 5 mẹo để tạo nhóm có chức năng cao trong quá trình phát triển dự án ban đầu để thiết lập một cơ sở vững chắc để xây dựng sự đồng thuận. Thứ nhất, thiết lập một tư duy hợp tác. Thứ hai, phạm vi quá trình. Thứ ba, thiết lập một ngôn ngữ chung. Thứ bốn, tạo một bản đồ đường độ. Thứ năm, xây dựng và củng cố mua vào. Phương pháp đồng thuận là gì? Lý thuyết đồng thuận. Theo lý thuyết đồng thuận, sự vắng mặt của sự xung đột được coi là trạng thái cân bằng của xã hội và rằng có một thỏa thuận chung hoặc rộng rãi giữa tất cả các thành viên của một xã hội cụ thể về các quy tắc, giá trị, quy tắc và quy định. Đồng thuận trong giao tiếp là gì? Ý nghĩa của truyền thông đồng thuận. Định nghĩa của truyền thông đồng thuận
có nghĩa là thỏa thuận chung về ý kiến được đưa ra sau khi tham vấn lẫn nhau. Truyền thông đồng thuận là rất cần thiết trong tổ chức để đưa ra một hình ảnh về một dự kết và đoàn kết với công chúng bên ngoài tổ chức. Sự đồng thuận có nghĩa là gì trong tâm lý học? Đồng thuận có hai nghĩa phổ biến. Một là một thỏa thuận chung giữa các thành viên của một nhóm hoặc cộng đồng nhất định. Mỗi nhóm được thực hiện một số quyết định trong việc quyết định và hành động tiếp theo. Để đạt được sự đồng thuận đòi hỏi phải đối xử nghiêm túc với ý kiến được xem xét của mỗi thành viên trong nhóm. Có nghĩa là gì bởi sự đồng thuận trong dân chủ? Dân chủ đồng thuận là việc áp dụng việc quyết định đồng thuận cho quá trình lập pháp trong một nền dân chủ. Dân chủ đồng thuận cũng có sự tham gia của người dân tăng lên trong việc xác định chương trình nghị sự, chính sự và trong quá trình ra quyết định. Nhớ subscribe để xem video kế tiếp. Cảm ơn.